dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời, xin cho nàng như mây trên ngàn, như suối nồng nàn, có thương yêu nâng đỡ ủi an, sắc son hiền ngoan. Con gửi đây dâng Chúa tiếng ca cảm tạ. Chúa cho con người bạn đường sống như bạn đời, xin cho chàng như mây huy hoàng, như sóng ngập tràn, bước hiên ngang trên lối trần gian, sống vui trọn đời. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban đầu, cho em thơm ngát thân, cho nhau nguyện cầu cho nhau trong tình yêu Thiên Chúa bao la tuyệt vời. Nắm tay nhau cùng hẹn lời mến yêu trọn đời, xin cho nàng chúng câu ân tình, xây đắp gia đình, sống bên con qua những buồn vui, vững tin ngày mai. Trong tình yêu Thiên Chúa bao là tuyệt vời, nắm tay nhau cùng hẹn lời mến yêu trọn đời, xin cho chàng dạt lá phong trùng lúc bước huy hùng, sống bên con chờ che lối đi đường về. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban đầu, mãi mãi cho anh tươi sáng niềm tin, mãi mãi cho em thơm ngát thân. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau. Mãi tương lai một cuộc đời thắm hương trọn tình, xin cho nàng vui trong ước nguyện xứng đáng mẹ, biết hy sinh đưa dẫn đoàn con sống theo tình yêu. Xin tình yêu Thiên Chúa xuống trong gia đình, mãi tương lai một cuộc đời thắm hương trọn tình, xin cho chàng vui quên thân mình, nâng đỡ gia đình, sống thanh cao gương mẫu người cha thiết tha hiền hòa. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban đầu, mãi mãi cho anh mãi mãi cho em thơm ngát thân. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban đầu, mãi mãi cho anh tươi sáng niềm tin, mãi mãi cho em thơm ngát thân. Nguyện cầu cho nhau, nguyện cầu cho nhau, cho nhau nguyện cầu cho nhau luôn thắm tình ban đầu, mãi mãi cho anh tươi sáng niềm tin, mãi mãi cho em thơm ngát.
mới gặp em ngỡ như quen từ muôn kiếp nào, lòng thấy như vững vương bao mùa xuân đến, thấy tình yêu như trào dâng trong con tim này và thấy hương xuân ngất ngây trong tiếng yêu. Rất mong xưa ngỡ như không còn xa nữa, đời có em sẽ thôi không còn vô nghĩa, với tình yêu trong tầm tay có em yêu đời, nàng đến đây cho tim này ngập niềm vui. Người yêu em ơi mau lại đây, ta cùng nhau kết duyên cằm son, mai có nhau anh và em, ta cùng nhau sống trong muôn màu. Ngày mai đây anh và em, ta cùng nhau sánh vai kề vai, sống trong hạnh phúc mới đời tươi sáng. Hỡi người yêu, trái tim anh ngày đêm nhớ nàng, những ước mơ ngỡ không bao giờ sẽ đến. Nếu đời anh không được em đâu có vui gì, chỉ có nhau cho anh tìm được tình yêu. Làm bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phụng trợ.
nhà vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhân sinh kết duyên đôi mình. Và hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phụng trăm năm thắm duyên đồng, mãi bên nhau trong con đầy nhà. Dòng tiếng cười ai vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cao với trời. Và chúng tôi xin đại diện cho họ nhà gái cũng xin cảm ơn họ nhà trai. Kính thưa quý cố, quý ông bà cùng quan viên ngày hôm được sự tìm hiểu của hai cháu Quý và cháu Pháp, hôm nay hai gia đình ông Hưng và gia đình ông Tạo là nhà có tổ chức một cái bữa tiệc để cho các cháu đến xây dựng hạnh phúc trăm năm. Như nên hỏi nhà gái của tôi hôm nay cũng rất là vui mừng, là một nội dung mà chúng tôi được hai mục đích. Cái thứ nhất là mời các cố quan viên hai họ về cùng nhà thờ để dâng lễ cho hai cháu. Hai là gia đình chúng tôi lại được nhà trai tức là cho lễ để xin lễ ăn hỏi cho gia đình nhà gái chúng tôi, để cho hai cháu được đi đến kết duyên xây dựng hạnh phúc trăm năm. Thay mặt cho hai nhà gái không biết nói gì hơn, xin kính chúc quý cố ông bà quan viên hai họ cùng bạn bè của hai cháu là một sức khỏe dồi dào và chúc cho hai cháu hạnh phúc trăm năm. Xin cảm ơn và xin thiên lễ. Miếng trầu miếng cao, ngày xưa ngày xưa, chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày này, kết chặt bao trăm năm tình đôi lứa, hai họ tình thông ra giờ khăn thiết, sẽ kết dây tơ hồng đôi lứa nên vợ chồng, son sắc son đôi duyên trèo cao, đình đám duyên thắm duyên nồng, thuyền đã sang sông đậu bến uyên ương, đang đang đình đám duyên tốt duyên lành, hạnh phúc trăm năm không hề phai úa. Miếng trầu miếng cau, ngày xưa ngày xưa, chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay, miếng trầu miếng cau, ngày xưa ngày xưa, chữ tình chữ duyên, ngày nay ngày nay.
không còn mãi niềm tin bên nhau, dẫu tát biên đông cùng cạn hòa chung câu ca, say đắm giai điệu hạnh phúc chào cô dâu xinh, bên chú rể anh tài cùng nhau chung bài đắp xây ngày mai. Kính thưa quý cố, quý ông bà cùng quan viên hai họ, được sự tìm hiểu của hai cháu Thúy và cháu Pháp, hôm nay gia đình ông Tạo và gia đình ông Hưng có chọn ngày lành tháng tốt để tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu.
Cho vậy hôm nay gia đình ông Hưng có lẽ tôi giàu vào để xin rước cháu về làm dâu con gái ông bà và con gái Hòa Đương. Thay mặt cho họ nhà gái tôi xin nhân lễ và xin cảm ơn các cô ông các bà đã mất chút thời gian bảo đức cháu thay mặt cho gia đình. Xin chân thành cảm ơn kính các cô các ông các bà mời chầu mời nước rồi chúng ta để tiếp theo là làm chúc chúc chồng cho sức khỏe gia đình hạnh phúc. Xin cảm ơn ạ. Ngày nay xin Chúa biến đổi tình yêu thương nhỏ bé giới hạn của chúng con thành tình yêu thương bao la và nồng thắm của Chúa. Xin cho gia đình chúng con biết tôn vinh Chúa, đem lại hạnh phúc cho nhau. Kính thưa tập thể các quý vị, anh chị và các bạn trẻ thân mến, yêu và được yêu là niềm hạnh phúc lớn lao nhất của mỗi con người khi được sinh ra trên đất. Và đầu tiên xin được trân trọng và kính mời bố mẹ thân sinh ra cô dâu sẽ cùng hiện diện tại trung tâm sân khấu chính để có những món quà dành dành cho người con gái cũng như và đang cùng hiện diện tại sân khấu chính trong ngày vui vẻ đẹp hôm nay, đó chính là bố mẹ thân sinh ra cô dâu. Và ngay sau đây xin được trân trọng và kính mời hai bác sẽ cùng trao quà cho hai con trong ngày vui vẻ đẹp hôm nay. Và ngày hôm nay thì có thể nói rằng là một ngày rất là vui, rất hạnh phúc của đôi bạn trẻ của chúng ta trong ngày vui ngày lễ hôm nay. Và bố mẹ thân sinh ra cô dâu ngày hôm nay đã cùng hiện diện tại đây để dành tặng những món quà rất là ý nghĩa, chúc phúc cho người con của mình và cùng cầu nguyện rằng chúc cho hai con được trăm năm hạnh phúc. Và xin được thay lời cho cô dâu và chú rể xin được chân thành cảm ơn những tình cảm rất là tuyệt vời của hai bác ngày hôm nay dành tặng cho cô dâu và chú rể trong ngày vui ngày lễ hôm nay. Xin chân thành cảm ơn. Cô đẹp nghiệp mong xinh xinh, nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo trong áo dài tan đông quê hương. Đời nghèo mà vui cũng có tình nghèo làm thơ, tôi sẽ xin lòng mong cắn đời nhà. Kính thưa toàn thể các quý vị, anh chị và các bạn trẻ thân mến, hoa hé cười gọi mùa xuân tới cũng là ngày cưới của đôi ta. Cho những cánh chim bay khắp dải ngân hà cho đôi bạn trẻ trở về nơi tổ ấm. Và ngày hôm nay thì sự diện của tất cả các quý vị đang hiện diện tại tư gia hòa nhà gái trong buổi lễ thu quy ngày hôm nay, đó chính là niềm vinh dự lớn nhất cho phái đoàn quan viên gia đình hòa nhà gái. Và một lần nữa xin được trân trọng và kính mời tới tất cả các quý vị, chúng ta cùng mời chầu, mời trà, mời nước và cùng chúc vui và chúc phúc cho đôi bạn trẻ ta trong buổi lễ thu quy ngày hôm nay. Con gái ơi, con là tất cả, là gia đình cha nhớ khi xa, là bao điều cho cha hy vọng, là mầm xanh như búp măng non. Con gái ơi, con là tất cả, miệng con cười chúm chím thơ ngây, giọt sương đời yêu cha yêu mẹ, niềm thương yêu nương náu lúc cha già. Từng ngày qua con lớn bên cha, nỗi xót xa khi con còn bé,
dành tình yêu cho con nơi nương tựa, tóc phai màu che sương che nắng, rồi một mai con sẽ lớn khôn nhớ thương ơi cha già yêu dấu. Và thưa cha con sẽ quay trở lại đón cha về âu yếm con gái ơi. Kính mời các cụ cô các bà ở họ bên họ nhà gái cùng chúng tôi để đưa cháu về hội trường hội hôn để làm lễ hành hôn cho hai cháu. Và tôi cũng trước khi lên đường để làm lễ hành hôn cho hai cháu, tôi cũng chân thành cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt của họ nhà gái dành cho họ nhà trai chúng tôi. Xin chúc sức khỏe và chúc phúc cho mọi người, chúc cho các cháu luôn hạnh phúc. Chân thành cảm ơn. Treo tút trên cao ánh sao trưng muôn ngọn nến lập lòe đom đóm hoa đăng rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Gió mắt chẳng thành, ôi gió mắt chẳng thành. Dù tình ta như sóng dù con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ôi quê hương tuyệt vời, quê hương tuyệt vời. Nước mắt hoa thơm, ôi nước mắt hoa thơm, được tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Tìm được gốc cây chuối ngày xưa thầm nguyện ước,
tìm được người dạo trước hẹn hò, tìm được người chung một con đò, sông sâu biển cạn hẹn hò có đôi. Mấy hôm nào hai bạn còn xa lạ, mà hôm nay hai bạn đã nên vợ nên chồng. Và phải thật nói rằng, khen ai khéo cắt chữ lồng, chữ vợ nằm dưới, chữ chồng nằm trên. Thúy Pháp hai chữ ngoằn nghèo, Pháp Thúy hai chữ sao quèo lấy nhau. Và thay mặt cho những người làm chương trình của chúng tôi xin được chúc tình yêu của cô dâu chủ rể cho nam tình viên mãn, bắt đầu nghi thức phu thê. Xin trân trọng kính mời hai em sẽ tiếp tục ngồi về phía bàn hạnh phúc của mình. Giới thiệu và kính mời một vị đại biểu đại diện cho gia đình và nhà gái sẽ khởi thân đứng dậy bước lên phía trước sân khấu để có đôi lời phát biểu và xin được chào dâu xin trân trọng kính mời bác. Quan viên đại hội trên mặt nhà của hai cháu, thay mặt cho hội nhà gái tôi cũng xin phép tại hội trường hôm nay có đôi lời phát biểu. Kính thưa quý cô, quý ông bà, được mong ơn Thiên Chúa ban cho hai cháu là xa như vậy gần, mãi Nam Tiến và Lý Nhân rất là xa, đi một thời gian là cũng phải nhanh, cũng phải một tiếng. Thế nên mà đến hôm nay là hai cháu đã xa duyên, là hôm nay hai ông bà, ông Hưng và ông bà, ông Tạo đã chọn ngày giờ lành tháng tốt để tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu. Thay mặt họ nhà gái chúng tôi, hôm nay chúng tôi cũng có đủ thành phần cô dì chú bác đến để đưa cháu về nhà cháu. Cái nhất là làm vợ anh Pháp và làm con cho ông bà Vương và họ Đương. Thay mặt cho hai nhà gái, chúng tôi cũng không biết nói gì hơn. Xin chúc hai cháu và gia đình hai bên quý cô bà hạnh phúc, xây dựng hạnh phúc cho các cháu và xin quý chúc quý cô bà một mà thợ mạnh khỏe và thành đạt. Thay mặt cho hỏi gái không biết nói gì hơn, tôi xin chân thành cảm ơn ạ. Kính thưa các quý vị, hát lên đi hát mừng hạnh phúc, hát lên đi hát khúc tâm tình, hát chơi lứa chúng mình, nghĩa tình chồng vợ mặn mà trước sau. Mà châu nay châu tính châu tình, ăn vào cho đỏ môi mình môi ta, cho ngày mới tên tối hôm qua, giấu cha giấu mẹ đem ra mời người. Và nối tiếp chương trình, xin mời các quý vị sẽ tiếp tục tự nhiên xoay chầu uống nước và hướng mắt lên sân khấu để tiếp tục đón xem chương trình giao lưu văn nghệ chúc mừng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ Quang Pháp và Tinh Thúy trong buổi chiều ngày hôm nay. Ngày lành tháng tốt và giờ đẹp, sau một thời gian dài các cháu tìm hiểu và được yêu thương, được hai gia đình chấp thuận và được chính quyền cho phép, hôm nay đây hai gia đình chúng ta long trọng tổ chức lễ kết hôn cho hai cháu. Hai cháu đã lên vợ lên chồng, làm con làm cháu cho hai gia đình và hai dòng tộc. Thế điều mong muốn của người sinh thành ra là mong trao cho, là muốn tôi ví như hai gia đình chúng ta hôm nay dòng cái cây hạnh phúc, mà muốn có hoa thơm quả ngọt thì phải luôn quan tâm chăm sóc với con cái. Còn về hai cháu buổi đầu cuộc sống hạnh phúc thì luôn yêu thương nhau mà cùng nhau động viên nhau giữ gìn hạnh phúc và phấn đấu cho sự nghiệp và công danh, và luôn là xứng đáng là dâu hiền rể thảo,
và suốt cuộc đời phải luôn nhớ rằng đạo lập con giữ tròn chữ hiếu nghĩa vợ chồng phải chung thủy trăm năm. Thay mặt cho họ nhà trai, tôi kính chúc và xin gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới họ nhà gái dành cho nhà trai chúng tôi. Xin kính chúc sức khỏe, chúc phúc cho các vị các dự lễ hành hôn của con của cháu chúng tôi. Chúc phúc cho hai cháu, chúc cho hai cháu sớm có hoàng tử. Xin chúc phúc và xin gửi lời cảm ơn. Vâng, xin trân trọng cảm ơn lời phát biểu của một vị đại biểu đại diện cho phái đoàn quan viên họ nhà trai. Và xin mời hai em sẽ di chuyển về phía bàn bánh để làm nghi thức cắt bánh hạnh phúc. Kính thưa các quý vị, bánh là biểu hiện cho tình nghĩa vợ chồng son sắt thủy chung. Và ngày hôm nay thì những chiếc bánh của chúng ta đã được xếp thành 3 tầng. Tầng thứ nhất là biểu hiện cho tình bạn, tầng thứ hai là biểu hiện cho tình yêu, và tầng thứ ba là biểu hiện cho tình nghĩa vợ chồng son sắt thủy chung. Và ngay sau đây thì xin mời chú rể sẽ một tay ôm eo cô dâu tay nâng dao, và cô dâu sẽ cùng nâng dao cùng với chú rể, và hai bạn sẽ cùng gắp từ tầng bánh trên cao xuống ạ. Bánh này bánh nghĩa bánh tình, tấm lòng chung thủy giữa mình với ta. Bánh này xin được cắt ra sáng như trăng sáng giữa ta với mình. Và sau đây thì xin mời cô dâu và chú rể sẽ tiếp tục di chuyển về phía bàn thắp ly để làm nghi thức cắt bánh hạnh phúc. Xin mời chú rể sẽ nâng chai rượu đầu tiên lên ạ và bóc chiếc giấy bạc ra. Chồng son sắt thủy chung, và ngày hôm nay những dòng rượu đang chảy được ví như nước và hạnh phúc, nước để tưới cho cây cối được tươi tốt và mật ngọt để tô điểm cho cuộc sống mai sau. Và chai sâm banh đầu tiên đã được chính thức rót ra. Sau đây xin mời cô dâu và chú rể sẽ tiếp tục bật nắp chai sâm banh tiếp theo ạ. Mẹ che chở cuộc đời con, cha mẹ nào cũng mong muốn con cái mình được hạnh phúc. Và ngày hôm nay thì các nữ sinh thành đang vui mừng khôn xiết trong niềm vui chung của các con các cháu của họ. Họ là những người có công tạo dựng và làm nên niềm hạnh phúc trọn vẹn của hai người đẹp tươi nhất trong buổi chiều ngày hôm nay. Vâng, và ngay sau đây thì ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời xin hiện diện lên sân khấu hai vị đại biểu đại diện cho hai bên gia đình họ nhà trai cũng như vị đại biểu đại diện cho gia đình họ nhà gái. Xin mời hai bác sẽ hiện diện lên phía trước sân khấu để cô dâu và chú rể xin được cảm ơn. Lúc này đây xin hiện diện lên sân khấu là hai vị đại biểu đại diện cho hai gia đình họ nhà trai cũng như gia đình họ nhà gái. Xin mời hai bác sẽ trao cho nhau những chiếc bắt tay thân mật để thể hiện tinh thần gắn kết thông gia giữa hai bên gia đình. Kính thưa các quý vị, uống nước nhớ nguồn, ăn
quả nhớ người trồng cây. Đó là truyền thống đạo lý tốt đẹp của dân tộc Việt Nam. Và ngày hôm nay, để báo đáp ơn nghĩa sinh thành, thì cô dâu chú rể sẽ nâng những ly rượu nghĩa rượu tình lên các bậc chủ hôn. Và ly đầu tiên thì xin mời cô dâu. Trong cuộc sống.
vâng, kính thưa các quý vị. Và trong khi chờ đợi tiếp tục những món quà của tất cả các quý vị thì xin mời các quý vị của chúng ta sẽ tiếp tục tự nhiên sẽ chờ uống nước và xin mời các chị sẽ hiện diện lên phía trước sân khấu ạ. Vâng, và tiếp theo chương trình thì ban tổ chức xin trân trọng kính mời ba chị của chú rể đã hiện diện lên phía trước sân khấu để tặng quà cho các... Cảm ơn các chị rất nhiều. Xin mời các chị sẽ nắm lại phía trước sân khấu để chụp ảnh lưu niệm cùng với hai em của mình. Vâng, và nối tiếp chương trình, ban tổ chức xin trân trọng giới thiệu và kính mời các em của chú rể sẽ hiện diện lên phía trước sân khấu để trao quà cho hai anh chị. Xin trân trọng kính mời. Cũng nhân dịp hôm nay là cái ngày rất là hạnh phúc của bản thân tôi, là tôi là bà kiếm của bố mẹ cháu đây. Nhưng bây giờ về già mà được tất cả con cháu quây quần và cũng coi tôi như là một người mẹ để thay bố mẹ cháu đã khuất. Trong cái thời điểm trình của các cháu đây tổ chức thì lúc đó bà cũng muốn cũng không có, nhưng tôi nhờ phúc trời, một là bà cũng được khỏe mạnh với cái tuổi này, hai là một cái phúc của tổ tiên để lại con cháu quê quanh mình và có một tấm lòng rất hiếu thảo. Cho nên trước đây các cháu tổ chức như rằng bây giờ mỗi cháu có hai con rồi, bây giờ bà không có quà riêng cho các cháu. Nhưng nhân dịp này tôi bà cũng với một tấm lòng của mình muốn là để cho các cháu làm sao tất cả quây quần như một cái kiểm ba chân. Cho nên nhân dịp này bà mong là mời cháu Ngọc, cháu Nhung và cháu Linh, tôi gọi là tấm lòng của bà của ít lòng nhiều, thì hôm nay bà cũng nhân dịp này để tặng lại gọi là một chút quà thay những ngày trước đây bà chưa có. Cháu của mình trong những chặng đường tiếp theo của cuộc sống ạ. Kính thưa quý cô, quý ông bà cùng bạn bè quay cháu, thôi cuộc vui nào cũng phải đến hồi kết. Thay mặt cho hoa nhà gái, chúng tôi xin có đôi lời này ạ. Thứ nhất là hôm nay là chúng tôi hoa nhà gái đã đưa cháu về nhà cháu làm vợ anh Quang và anh Phát và làm cho ông Bảo Hưng. Thôi thì cũng kính thưa là ông Bảo Hưng và cháu Thúy thì tuy là trẻ người về cái vấn đề môi trường sống từ nhà bố mẹ được về nhà chồng thì có nhiều cái còn bỡ ngỡ. Cùng rất mong ông Bảo Hưng là cố gắng là thôi là có vấn đề gì là dạy bảo cháu thêm để cho cháu là vừa là hạnh phúc trăm năm và thành người. Chúng tôi đến giờ phút này cũng thay mặt cho họ nhà gái là cũng xin là cảm ơn họ nhà trai đã nhiệt tình và tiếp đại chúng tôi đến nơi trốn là phút này, cho phép họ nhà gái chúng tôi xin là được rút xin là hết ạ. Xin cảm ơn. Kính thưa các cụ công ông bà tôi dì chú bác của hai gia đình hai ơi, buổi lễ hành hôn của hai cháu hôm nay là phải nói là rất là hạnh phúc. Thì bây giờ là hai họ là một, thay mặt cho hai họ
và họ nhà cha chúng tôi xin chân thành cảm ơn họ nhà gái và chân thành cảm ơn các cụ công các bà đã tình nhớ hành hôn của con của cháu chúng tôi, và một lần nữa xin chúc phúc và chúc sức khỏe. Còn phải hôi hôn xin chân thành cảm ơn. Lúc sáng sớm hay đêm hôm nay, em thật dịu dàng khiến anh rung động. Lắm ánh mắt đâu chỉ riêng anh, mang lời thì thầm muốn nói với em. Em đẹp nhất đêm nay. Nhân với gió hay bao trăng sao, ta thèm một lần sánh đôi bên nàng. Bước xuống phố hay lên thiên thai, tim này thật thà muốn nói với em. Em đẹp nhất đêm nay. Có sáng em hiền lắm, có nét môi thật duyên, có tiếng ai thì thầm, ôi em đẹp nhất đêm nay. Hãy để anh dìu bước những sáng hay hoàng hôn. Đừng hỏi vì sao, vì em đẹp nhất đêm nay. Có sáng em hiền lắm, có nét môi thật duyên, có tiếng ai thì thầm, ôi em đẹp nhất đêm nay. Hãy để anh dìu bước những sáng hay hoàng hôn. Đừng hỏi vì sao, vì em đẹp nhất đêm nay. Vì em đẹp nhất đêm nay. Vì em đẹp nhất đêm nay. Vì em đẹp nhất đêm nay.